Chúng con chào Zaraga. Chào luôn của Hồ. Hôm nay chúng con hành quân qua đây, trời đã về chiều. Xin già làng cho chúng con ở lại một hôm. Luôn của Hồ đánh giặc, giữ nước, bảo vệ dân làng. Thưa cái bụng lắm, đêm nay luôn ở đây sáng mai hay đi. Chúng con cảm ơn già. Hôm nay là cái lễ hội Ada, người Paco. Luôn hãy tham gia cùng dân làng nhé. Trong chiến tranh mà vẫn giữ được lễ hội Ada. Chiến tranh loạn lạc, nhưng cái truyền thống của dân tộc thì vẫn phải giữ. Dân làng đâu? Mau vào chuẩn bị lễ hội nào! Dạ! Bye.